Như đã nói ở phần video trước, nội dung video này hướng dẫn các bạn ráp lại switch, cách sửa nó, và ở phần cuối video sẽ là cách sửa nhiệt nút theo hàng, phương pháp hàn câu trên mạch đơn giản và hiệu quả nhất. Switch sau khi được tháo ra và rửa sạch, thực ra thì nó không có gì hỏng cả. Chỉ cần dùng giấy ráp mịn, hay như tôi đang dùng cái rũa móng tay để mài tiếp điểm và chân cắm, loại bỏ lớp oxy hóa và cặn bẩn. Dùng panh để đẩy cho tiếp điểm được tiếp xúc tốt hơn. Tiếp theo, nắp switch sẽ cần chú ý hướng quay của phần nắp phía trên. Phần cơ cấu chuyển động cũng có lẫy nhựa, cần quay theo đúng hướng về phía các lá đồng của bộ phận tiếp điểm. Đặt lò xo vào vị trí, chỉnh cho các bộ phận đều đúng hướng. Để giữ cho cân bằng, các bạn quan sát cho kỹ. Sau đó, sau khi đã để cân bằng và quay được đúng hướng, thì chúng ta ấn đều xuống để cho hai bên ngoàm sập xuống đúng vị trí. Một điều thật sự quan trọng trong sửa cái bệnh mà switch bị chập chờn hoặc là liệt thì không chỉ cạo vệ sinh ở bên phía switch, mà còn cần phải cạo vệ sinh cả lỗ chân cắm phía bên vỉ mạch. Cắm dây USB và thử lại một lượt trước khi thao tác tiếp. Tất cả các phím đều ok, bao gồm cả dãy từ phím cáp nóc cho đến phím Enter mà hôm trước test bị liệt cả dãy. Tôi cảm thấy thật sự bất ổn. Nó giống như có một vài video được chia sẻ ở đâu đó mà ta thấy rằng chỉ cần vệ sinh là khỏi hết các bệnh. Tôi hiểu rằng đã có một cái vị trí trên mạch in, đoạn từ đầu dãy phím, khu vực phím Enter đến chân IC bị đứt ngậm, chập chờn, nhưng mà vẫn quyết định lắp ráp bàn phím. Đoạn này thì tôi đang hàn chữa hai bóng led bị mất cột, rồi hàn câu để khắc phục bóng đèn led. Sửa chữa đèn led thì nó cũng tương tự như sửa chữa phím, nó cũng bố trí theo hàng và theo cột. Thế nhưng nếu mà chúng ta bị mất hàng và mất cột thì cũng lần theo phương pháp của việc lần mạch của switch. Nhưng vấn đề khi chúng ta cần phải thay led nếu như bóng led bị cháy thì đó là điều tương đối khó khăn. Bởi nếu như chúng ta tháo từ bàn phím cũ thì kỹ thuật tháo đó để vẫn giữ được chất lượng là khó khăn. Và khi hàn cũng như vậy, hàn linh kiện dán không phải là điều dễ dàng, đặc biệt là chúng ta thiếu dụng cụ làm việc. Cho nên ở đây tôi khắc phục nó cũng chỉ mang tính chất tương đối về mặt đèn led trang trí, mà không khắc phục triệt để. Tôi cũng không quá quan tâm đến vấn đề sửa đèn, do đèn chủ yếu
theo quan điểm của tôi là để trang trí là chính thôi, chứ cũng không ảnh hưởng gì đến chất lượng sử dụng. Bây giờ sau khi đã kiểm tra xong tất cả các vị trí bằng cách chập trực tiếp thì đều đã hoạt động trở lại, thậm chí là kể cả cái đoạn mạch mà hôm trước chúng ta kiểm tra thấy nó đi một hàng thì hôm nay cũng đã lên. Mặc dù vẫn còn thấy bất ổn nhưng tôi vẫn quyết định lắp ráp. Sau khi cắm hết tất cả các switch và bắt đầu ráp ký cáp vào thì phát hiện hàng từ cáp lock đến enter lại bị liệt. Đau lòng quá phải không các bạn? Tất cả đều phải căn cứ trên nguyên tắc xử lý phải thật sự nắm chắc. Đau lòng quá, lại phải tháo rồi. Để dò mạch trong trường hợp liệt nguyên hàng như thế này, trừ khi bạn có sơ đồ mạch của bàn phím đã vẽ sẵn, điều này chủ yếu là của các bạn ở hãng, các bạn đi sửa thì các bạn ấy sẽ có sơ đồ, hoặc nếu không chúng ta mua mới về chúng ta đo và vẽ ra. Nếu không thì bạn phải tháo hết tất cả switch ra để xem được cả mặt trên của vỉ mạch thì mới thuận lợi trong quá trình tìm theo đường mạch. Nếu mà mạch bị đứt nửa chừng, tức là chỉ bị mất một đoạn mạch thôi, một đoạn của hàng thôi, thì chúng ta đo được ở mặt sau và nhìn được ở mặt sau. Nhưng nếu mất nguyên hàng như trong trường hợp này thì chúng ta sẽ không thể. Tôi dùng vỉ mạch khác cùng loại mà đang có sẵn để xác định cái đường mạch, nên không cần phải tháo mặt trên. Ở cuối video tôi sẽ nói thêm về cách dò và hàn trong bệnh liệt hàng này. Bây giờ là tôi đã xác định được cái vị trí đường mạch đi lên và cái đoạn mạch phía trên, tức là nằm ở phía bên dưới của phím F11 là đoạn ăn lên. Và như vậy là tôi sẽ áp dụng sang bàn phím mình đang sửa. Bây giờ là thao tác hàn trên mạch in. Nếu có kính hiển vi của thợ thì rất là tốt. Ở đây thì tôi không có, lên dùng điện thoại. Vào chế độ chụp ảnh, zoom đến 10x vào vị trí cần hàn. Dùng mũi dao khắc cạo lớp sơn trên vỉ mạch, trên cái phần mạch cần hàn, sao cho lớp đồng của mạch in được sạch sẽ, sáng ánh kim. Quan trọng nữa là không được cạo thừa sang hai bên mạch, vì phần bên ngoài sẽ là phần tiếp mát. Nếu như cạo bị sạch lan cả sang hai bên, khi hàn thiếc và dính sang sẽ gây chập. Bây giờ chúng ta paste một lớp mỡ hàn hoặc là nhựa thông. Sau đó chúng ta sẽ dùng mỏ hàn và tráng trước một lớp thiếc lên trên đường mạch chúng ta vừa cạo sạch. Đối với thợ điện thoại thì họ chỉ cần dùng một sợi dây đồng để hàn lối tại chính vị trí đứt mạch, một sợi này rất là mảnh như tơ. Đặt dây điện song song với đường mạch trùng với vị trí đã tráng thiếc, tiến hành hàn lại. Mối hàn đủ chắc và không sợ chập sang hai bên như các bạn thấy. Sau khi đã hàn hoàn thành và chắc chắn ngon rồi thì đầu còn lại chúng ta sẽ hàn vào một chân cấp tùy ý ở trên dãy bị liệt. Chúng ta nhớ rằng là sửa thì chính là sửa, phải tìm đúng nguyên nhân và khắc phục triệt để chứ không phải là may mắn. Đây chúng ta đã sửa xong cái bệnh là liệt cả hàng. Thì đối với việc rửa và cạo switch thì nó chỉ là cái việc nó sẽ khắc phục được, sửa được cái bệnh chập chờn và liệt lút. Chúng ta cạo chân cắm và nhớ là cạo cả bên vỉ mạch nữa thì chúng ta khắc phục được cái bệnh chập chờn hay là liệt lút đơn lẻ, không phải do đứt mạch.
rửa mạch và rửa sạch cái vỉ mạch ấy, thì còn làm tăng hiệu năng làm việc và sửa được bệnh chập phím, loạn phím do quá bẩn hoặc do bị đổ nước ngọt. Liệt một vài lút thì còn có nguyên nhân khác nữa, tôi sẽ giải quyết ở video sau cùng với bệnh liệt lút theo cột. Bây giờ tập trung vào phần này là liệt lút theo hàng. Thì liệt lút theo hàng thì nó có hai dạng là liệt một đoạn hay là liệt cả hàng. Khi mà chúng ta xác định được đường cấp thì đoạn sau của nó bị mất thì chúng ta sẽ hàn từ đường cấp của chân trước cùng hàng sang với đường cấp của chân sau bị liệt là đã xong. Với phần mà bị liệt nguyên hàng thì khó hơn một chút, bởi vì chúng ta sẽ phải lần trên đường mạch để nối từ đó về IC. Trên hai đường khoanh tròn chúng ta nhìn đây chính là điểm nối bắt đầu và điểm sang. Nó đang bị đứt ở cái đoạn từ cái khu vực khoanh tròn trên xuống dưới. Chúng ta xác định và hàn câu như tôi đã hàn là xong. Nếu bạn xem video thấy hữu ích, hãy nhấn đăng ký kênh, bật chuông và chia sẻ đến mọi người. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.